trà ấm áp như vầng thái dương, ngọt ngào như dòng nước trôi đầu nguồn. Suốt đời vì con gian nan, ân tình đậm sâu bao nhiêu. Cha ơi cha già dấu yêu, và còn nhớ mãi những ngày tháng qua. Kỷ niệm năm nào khó phai trong lòng, nhớ hoài tuổi thơ bên cha, gian khổ ngày đêm chăm lo, mong muốn con được lớn khôn. Còn nhớ những ngày ấy, những đêm trường giá lạnh, và cha nằm ôm con sưởi ấm những cây con yêu ơi, con hãy nhớ. Hãy nhớ lời cha sống cho nên người, và con ơi chớ bao giờ dối gian. Nghèo thì cho sạch, rách sao cho thơ. Những lời của cha năm xưa con nguyện ghi sâu trong tim. Cha ơi cha già dấu yêu, cha dấu yêu, công cha như núi Thái Sơn, nghĩa mẹ như nước trong nguồn chảy ra. Con còn nhớ mãi những năm tháng cơ hàng cực khổ, cha đã nuôi con khôn lớn. Có những đêm đông lạnh, cha sưởi ấm con trong vòng tay yêu thương. Cha dạy con biết bao điều. Giờ đây con đã lớn khôn, tình cha nghĩa mẹ suốt đời con không bao giờ quên. Và con nhớ mãi những ngày tháng qua, kỷ niệm năm nào khó phai trong lòng. Nhớ hoài tuổi thơ bên cha, gian khổ ngày đêm chăm lo, mong muốn con được lớn khôn. Còn nhớ những ngày ấy, những đêm trường giá lạnh, và cha khẽ nói, này con yêu ơi, con hãy nhớ. Hãy nhớ lời cha sống cho nên người, và con ơi chớ bao giờ dối gian. Cha tôi lìa xa tôi, bỗng một ngày cha tôi lìa bỏ cuộc đời. Cha ơi, một ngày mất cha, con bơ vơ biết đi về đâu. Con gục đầu chỉ thấy đêm đen, con gục đầu chỉ thấy đêm đen. Cha ơi cha bỏ con, để đời con trọn kiếp mồ côi. Cha ơi cha bỏ
sau này tăng phật không là xét là anh em mình đang trải nghiệm cho ba đó về nhất là đừng chấp thân mà người thắng cái được chừng nào thì tốt chừng đấy để tăng phật chiến phật khéo lên ngày nay quý vị học biết rồi anh người giáo độ mà cũng chúc mừng với chú bảo thì thành viên mà đã bảo đầu trà bây giờ chúc ai được thì bây giờ chúng già chúc được là gì vô lý quá tôi bộ đi xa tôi lúc hạnh tôi đến đây là thật đúng mình trả cái mình mười cái đấy chưa được một nữa ngày hôm qua chưa chúng con đoàn thờ niệm công gia quê người thân của linh của ông
văn dầu võ chân đức giác. Thần tâm người cầu mười phương chư Phật chư Bồ Tát chư hiền thần tâm từ bi phóng quang tiếp độ chư linh vạn thân cực lạc quốc. Nam mô Tây Phương Cực Lạc Thế Giới Đại Từ Đại Bi tiếp dẫn đạo Sư A Di Đà Phật. Nam mô Tây Phương Cực Lạc Thế Giới Đại Từ Đại Bi A Di Đà Phật. Nam mô Tây Phương Cực Lạc Thế Giới Đại Từ Đại Bi A Di Đà Phật. Nam mô A Di Đà Phật. Đến giờ này chúng con vô cùng cảm xúc Phật gia trì chúng con đoàn đời. Vậy chúng con không biết làm sao hơn, chúng con chịu nguyện chỉ tu học Phật mình theo gốc kinh ngài A Di Đà Phật. A Di Đà Phật. Kính thương anh của ông vô văn dầu có thanh đức nhà giờ này đào tàng chúng con phải tạ lại sát vô thường này gia đình đó hầu cùng cả bà con cho nuôi nồng những thân vậy mong hương linh hoan hỷ vui vẻ cho chúng con thăm thân để biết hương linh ở cảnh giới nào. Mong linh hoan nghỉ như vậy. Nam mô A Di Đà Phật. Nam mô A Di Đà Phật. Nam mô A Di Đà Phật. Bây giờ còn người thì biết mà toàn bộ thân nó lành hết mà điểm nóng trong tù điểm nào thì người đó thân nó hồi về cái cảnh đó. Nếu toàn thân nó lành hết mà nóng để băng chính là đòi địa ngục. Đó là cái thức Phật là nóng đồ gối, gần hết là nóng đồ gối, là ngà quỷ. Lấy đồ đúng là xuất thân, mà lấy ngược ấy, là tải chính là người. Lấy mắt ấy, là thần hay trả lên trời. Thì nóng lên đâu là bản thân về Tây Phương. Nhưng mà nóng lên đâu phải niềm chung bấy cái nóng là đi. Nên họ bảo là mình thân. Từ bây giờ, tôi cũng xin thăm hơi ấm. A-di-đà-phật, A-di-đà-phật. Như vậy, thì trước mắt
vàng xanh hay không là do Phật. Nhưng mà đây tín đồ tôi thì không nhận nữa, nhưng mà thoát được ba đường thì mình là người thức khanh. Nhưng to một khanh nó mềm mại như vậy thì trong như Phật nói tất nhiên là bạn hay gì đó chưa được làm. Nhưng mà cái này còn gió trong nhà tu nữa, ngay bây giờ á thành cố gắng. Bây giờ đào tài chúng tôi còn còn mạnh làm không được vụ vã với đại ra gió khó trả lại gia đình lâu hậu sư tầm giờ này rồi để cho bà có thể thăm và trực tiếp chia một người là hai người cái đó nhiều thật biết đó á. Bây giờ cùng thành thật trước mắt thành thật cảm ơn Hương Linh đã cho chúng tôi có một quả thuốc vô cùng hy vọng với học tập. Đấy là một khóa học tu của chúng tôi vô cùng hy vọng, không phải ai có được. Đây thành thật mới nói thành cũng cảm ơn gia đình cũng quan tâm lời đã gửi nói chúng tôi cùng rất thân thương và chúng tôi cảm nhận gì hơn là chúc phúc gia đình được một người cha rất quý trọng, một người bạn thân cũ cả cả tổ tiên ông bà để một gương để chúng ta sau này. Và bây giờ đạo tràng cùng chúng tôi hồi hướng nguyện đem tâm đang bây giờ mình cố gắng niệm đi. Nếu không niệm Phật vậy là sao nữa? Những người cảm xuống rồi, những người cảm xuống thì cảm. Yeah.
đêm qua, lại một đêm trôi qua, lòng vẫn nhớ hoài về cha. Bao năm nhọc nhằn gian nan, hy sinh suốt đời cho đàn con. Cha vẫn luôn dạy dỗ chúng con, sống sao nghĩa tình trước sau. Lúc con ốm đau, người đêm trắng đêm, mắt sâu thầm cuồng chăm lo. Nhớ hoài ngày tháng thơ dài, bên mái tranh nghèo đầy tình thương. Nhớ hoài hình bóng cha già, cho con phơi ấm đêm thương đêm. Bóng cha già nay đã quá xa về cuối nẻo đời. Mất cha rồi con mới hiểu, không đau thương nào xót xa hơn. Những ân tình con không biết sao để biết thành lời. Lại một đêm trôi qua, lòng vẫn nhớ hoài về cha. Bao năm nhọc nhằn gian nan, hy sinh suốt đời cho đàn con. Cha vẫn luôn dạy dỗ chúng con, sống sao nghĩa tình trước sau. Lúc con ốm đau, người đêm trắng đêm, mắt sâu thâm cuồng chăm lo. Ngày tháng thơ dài, bên mái tranh nghèo đầy tình thương. Nhớ hoài hình bóng cha già, cho con hơi ấm đêm thương đêm. Bóng cha già nay đã khuất xa về cuối nẻo đời. Mất cha rồi con mới hiểu, không đau thương nào xót xa. Con không biết sao để biết anh.
ơn cha như Thái Sơn cao bao tầng, ngoài tuy cương quyết mà lòng thương mến. Ơn cha như đuốc cao soi trên đường, đuốc soi tâm hồn dắt con tìm hướng. Ơn cha như bóng cây xanh trên ngàn, tình cha tha thiết lòng cha âu yếm. Ơn cha như mái hiên che nắng trường, gió mưa xa gần nắng mưa không sơn. Nào những khi còn buồn người đến bên vô vẻ, bàn tay xoa trên mái tóc mến thương. Đôi lúc cha khuyên con trong những khi sai lầm, thì còn bàn tay cương quyết nào hơn. Ơn cha như nắng soi trên cuộc đời, người cho ánh sáng, người cho lẽ sống. Ơn cha hai tiếng yêu thương vô vàn sẽ không phai tàn với bao năm trường. Nào những khi còn buồn người đến bên vô vẻ, bàn tay xoa trên mái tóc mến thương. Đôi lúc cha khuyên con trong những khi sai lầm, thì còn bàn tay cương quyết nào hơn. Ơn cha như nắng soi trên cuộc đời, người cho ánh sáng, người cho lẽ sống. Ơn cha hai tiếng thương yêu vô vàn sẽ không phai tàn với bao năm trường. Sang mùa đông, cha ngồi bên mái hiên, một mảnh áo đơn sơ cùng năm tháng. Nhìn dáng cha hao gầy, một mái tóc giờ đã phai theo thời gian. Cho đời còn lớn khôn, chợt hôm nay ngoài hiên mùa đông đến. Ngày nào đó lúc con thơ gọi tiếng cha,
cuộc đời ngỡ sẽ trôi theo ngàn gương hoa, rồi bao tố rớt trên vai đời dài bao gian khổ. Mồ hôi cha ướt những lối con qua, từng ngày tháng sống gian nan mà thiết tha, cuộc đời đã biến tên con vì có cha. Từng ngày tháng vẫn gian nan, đời sơn bao vai áo, tình cha lớn lao hơn ngọn núi cao. Con về chiều nắng tắt, thành phố đang sang mùa đông. Cha ngồi bên mái hiên, một manh áo đơn sơ cùng năm tháng. Nhìn dáng cha hao gầy, một mái tóc giờ đã phai theo thời gian. Cho đời con lớn khôn, chợt hôm nay ngoài hiên mùa đông đến. Ngày nào đó lúc con thơ gọi tiếng cha, cuộc đời ngỡ sẽ trôi theo ngàn gươm hoa, rồi bao tố rớt trên vai đời dài bao gian khổ. Mồ hôi cha ướt những lối con qua, từng ngày tháng sống gian nan mà thiệt tha, cuộc đời đã biến tên con vì có cha. Từng ngày tháng vẫn gian nan, đời sơn bao vai áo, tình cha lớn lao hơn ngọn núi cao. Ngày nào đó lúc con thơ gọi tiếng cha, cuộc đời ngỡ sẽ trôi theo ngàn gươm hoa, rồi bao tố rớt trên vai đời dài bao gian khổ. Mồ hôi cha ướt những lối con qua, từng ngày tháng sống gian nan mà thiết tha, cuộc đời đã biết tên con vì có cha. Từng ngày tháng vẫn gian nan, đời sơn bao vai áo, tình cha lớn lao hơn ngọn núi cao. We'll be right back.
Phải. Thank you.
Ngô Đăng Trường Hải, Ngô Đăng Trường Vũ, Ngô Đăng Trường Mỹ, Ngô Mộng Phương Trang, Ngô Mộng Phương Khanh, Ngô Mộng Phương Loan, Lê Thị Thu, Phạm Thị Hồng, Nguyễn Thị Thanh, Thị Đỗ Thị Ngọc Trâm, Quyền Thị Bích Dân, Quỳnh Quang, Định Quyền Phú Hiệp, Lê Thành Nhân, Ngô Trần Thiên Toàn, Ngô Đăng Toàn Đức, Ngô Trường Quý, Ngô Đăng Trường Quyền, Ngô Trường Thịnh, Ngô Chí Trung, Ngô Phong Phú, Ngô Đăng Lượng, Ngô Hằng Thiện Tâm, Ngô Anh Thư, Ngô Đỗ Thanh Nhã, Ngô Đỗ Minh Nhã, Ngô Nguyên Hồng Ngân, Quỳnh Ngô Quốc Đạt, Quỳnh Quốc Trung, Nguyễn Ngô Quốc Thái, Lê Thừa Anh, Nguyễn Ngô Phương Nguyên, Lê Phước Quỳnh, Phục Dì Qua Giảng Dông, Linh Thế Tâm Cụ Ông, Ngô Văn Dậu Nhất Dị Thần Hồn Quân Sâm Tân Tị Niên, Hưởng Trung Thọ Trần Thái 75 tuổi, tầm trần ngày 17 tháng 10 âm lịch năm Ất Mùi, Kiến Thời Mạng Trung Ô Hồ Đốc Ly Dương Thế Dì Miễn Thanh Trầm Tư Giá Kiên Hòa Thị Nhật Nga Lâm Thành Phục Chi Tuần Minh Trình Khôn Phủ Đại Sơ Điện Đại Đức Từ Dương Tiền Chiếu Hội Do Thị Trường Thánh Thiền Tăng Phung Tụng Pháp Vũ Tôn Kinh Kỳ Cầu Siêu Tịnh Độ Kim Tác Đạo Tràng Tiếp Triệu Dông Hồn Quy Chí Đàn Thiền Thinh Pháp Văn Kinh Thọ Tài Hưởng Thực Đồng Thừa Phật Đức Trực Giảng Tây Phương Thu Chí Điệp Giả Tài Thư Ất Mùi Niên Thập Hoạt Thập Thất Nhật Thời Thủy Nhất Như Lê Tâm Điệp Đốc Diễn Thành Ông đốt này chứ mới lắng được mà chắc em nó hoài đốt Điệp Đốc Diễn Thành Như Ngân Phần Quang Đêm giang mẹ tôi đêm ngồi dù con suốt canh thâu nhớ đến những lúc ấu thơ sống dưới mái ấm bên thương gia đình nhớ mãi tiếng nói cha tôi êm đềm dậy nên biết bao điều lời mẹ à ơi như suối mát trong lời dạy của cha cho con lớn khôn tình này con luôn khắc sâu làm hành trang suốt cuộc đời nhớ mãi những lúc ấu thơ nhớ mãi không quên không bao giờ quên dù ngày mai đời cuốn số con trôi về đâu luôn mênh mông như biển khơi tình cha luôn lớn lao như trời cao sẽ vẫn như mãi lời mẹ dạy con đó sẽ vẫn như mãi
hiền yêu dấu, sẽ vẫn nhớ mãi nhớ mãi lời dạy cha yêu dấu, vì con yêu mẹ cha nhất trên đời. Sống dưới mái ấm bên thương gia đình, nhớ mãi bóng dáng mẹ tối đêm ngồi dù con suốt canh thâu. Nhớ đến những lúc ấu thơ, sống dưới mái ấm bên thương gia đình, nhớ mãi tiếng nói cha tôi êm đềm dạy nên biết bao điều. Lời mẹ à ơi như suối mát lời dạy của cha cho con lớn khôn, tình này con luôn khắc sâu làm hành trang suốt cuộc đời. Nhớ mãi những lúc ấu thơ, nhớ mãi không quên, không bao giờ quên. Ngày mai đời cuốn số con trôi về đâu, tình mẹ luôn mênh mông như biển khơi, tình cha luôn lớn lao như trời cao. Dạy cha yêu dấu, vì con yêu mẹ cha nhất trên đời. Sẽ vẫn nhớ mãi lời mẹ dạy con đó, sẽ vẫn nhớ mãi lời dạy của cha đó. Dẫu có sướng vui đau buồn, hãy bước lên đỉnh cao. Sẽ vẫn nhớ mãi lời mẹ hiền yêu dấu, sẽ vẫn nhớ mãi lời dạy cha. Đến nay cho mai sau quyết tâm sống vui.
ngày tôi khóc không nguôi, ôm mối sầu thương tôi nhớ cha tôi. Người đã đi thân xa, hoa héo khi tàn xuân, màu mắt đen ngày xưa tôi không bao giờ thấy nữa. Đừng tiếc thương mà chi, ôm gối sầu làm gì, vì nhớ thương tình yêu ta không nên ngồi khóc mãi. Tình yêu thâu thắt sâu không ơn cha, mãi luôn dấu yêu và lòng tôi đến nay cho mai sau quyết tâm sống vui. Tình yêu thâu thắt sâu không ơn cha, mãi luôn dấu yêu và lòng tôi đến nay cho mai sau quyết tâm sống vui. Tôi nhớ tình cha. Sâu công ơn cha, mãi luôn dấu yêu và lòng tôi đến nay cho mai sau quyết tâm sống vui. Tình yêu tôi khắc sâu công ơn cha, mãi luôn dấu yêu và lòng tôi đến nay cho mai sau. Sau công ơn cha, mãi luôn dấu yêu, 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 mãi luôn dấu yêu,
lời mẹ ru như suối mát trong, để con được âu yếm mỗi ngày. Cha là vầng ánh sáng thái dương, luôn soi đường cho con đi mãi. Con đã được nuôi nấng với bao tình thương, cha mẹ đã dành cho con hết. Suốt cuộc đời sương gió nắng mưa ngày đêm, lo cho con cuộc sống ấm êm. Rồi thời gian trôi qua rất nhanh, qua đi tuổi thơ ấu ngày nào. Và giờ đây con đã lớn khôn, biết đi tìm một cuộc sống mới. Con sẽ còn ghi nhớ những lời của cha năm xưa đã dạy cho con đó. Con không thể nào quên những đêm mưa gió, suốt canh thâu mẹ luôn vỗ về. Suốt cuộc đời này con không quên những điều cha đã dạy cho con, sẽ là hành trang con mang theo đi suốt cuộc đời. Những lời dù của mẹ năm xưa vẫn dịu dàng đâu đây bên con, dù con bôn ba nơi xa đất khách quê người. Lời mẹ dù như suối mát trong, con vẫn được âu yếm mỗi ngày. Cha là vầng ánh sáng thái dương, vẫn soi đường cho con bước đi. Trôi qua rất nhanh, qua đi tuổi thơ ấu ngày nào. Và giờ đây con đã lớn khôn, biết đi tìm một cuộc sống mới. Con sẽ còn ghi nhớ những lời của cha năm xưa đã dạy cho con đó. Con không thể nào quên những đêm mưa gió, suốt canh thâu mẹ luôn vỗ về. Suốt cuộc đời này con không quên những điều cha đã dạy cho con, sẽ là hành trang con mang theo đi suốt cuộc đời. Những lời dù của mẹ năm xưa vẫn dịu dàng đâu đây bên con, dù con bôn ba nơi xa đất khách quê người. Lời mẹ dù như suối mát trong, con vẫn được âu yếm mỗi ngày. Cha là vầng ánh sáng thái dương, vẫn soi đường cho con bước đi. Lời mẹ dù như suối mát trong, để con được thank you.
chịu bao nỗi đau, áo rách vai
mong người lấy chén cơm, chén cơm đầy vì con thơ. Ôi mẹ thương yêu, cha yêu hỡi giờ nay chốn nào để mẹ yêu lẻ loi suốt bao tháng ngày, bao giông tố nhọc nhằn xót xa vây quanh mẹ yêu. Cha yêu hỡi giờ cha đã xa để con thơ bơ vơ khát khao mong chờ, con vẫn muốn được có cha bên đời con. Cha yêu hỡi giờ nơi chốn nào để mẹ nhọc nhằn xót xa vây quanh mẹ yêu. Cha yêu hỡi giờ cha đã xa để con thơ bơ vơ khát khao mong chờ, con vẫn muốn được có cha bên đời con.